Lễ tốt nghiệp là một ngày trọng đại của mỗi học sinh. Nó là sự công nhận và đánh dấu một bước ngoặt trưởng thành của một người. Vào ngày này, sự hiện diện của gia đình, bạn bè, những người mà bạn yêu thương là một sự tuyệt vời mà ai cũng muốn có. Khoảnh khắc mẹ cô gái này bất ngờ đến trong lễ tốt nghiệp đã khiến cô gái bật khóc, không thể nói nên lời. Cô đã không thể tưởng tượng được đến mức kinh ngạc, bởi mẹ cô là một sĩ quan quân đội đang phục vụ ở nước ngoài và đã không gặp nhau trong một thời gian dài. Cả hai đều hạnh phúc và ôm chầm lấy nhau trong sự chúc mừng của mọi người. Tình yêu thương của cha là một thứ vô cùng ấm áp và không thể nào nói thành lời. Vì đứa con của ông bị sốt và chờ mãi vẫn chưa đến lượt khám, người bố đã đi mua một cây kem đá về. Ông nhẹ nhàng cắn lấy miếng lớn rồi áp má lên trán con nhằm tạo một chút hơi mát để hạ sốt, và bất chấp miếng kem khiến ông buốt hết răng. Những khoảnh khắc xúc động thường đến rất bất chợt mà chúng ta không hề nghĩ tới. Hãy cùng thế giới hôm nay khám phá những khoảnh khắc camera vô tình quay lại được lan truyền trên mạng mà khiến ai nấy cũng phải khóc nhé. Có lẽ nhiều người trong chúng ta mỗi khi đến sinh nhật đều có những chiếc bánh kem để thổi mừng, thậm chí là đùa giỡn, phung phí. Nhưng ở ngoài kia, có rất nhiều em bé chưa bao giờ có chiếc bánh kem dù nhỏ cho riêng mình. Chỉ có thể hát mừng và thổi nến bằng chiếc bật lửa. Do đó, bạn hãy nên hạnh phúc với những thứ bạn đang có, bởi đôi khi nó là ước mong của nhiều người. Đây là một chú chó bị bỏ rơi và được nhận nuôi bởi một người chủ mới. Nhìn ánh mắt của chú chó, có thể thấy được sự biết ơn, sự quý mến của chú với người chủ mới nhiều đến nhường nào. Với trái tim ấm áp, cô bé đã lấy một chiếc gối để kê lên cho chú chó của mình nằm. Hẳn cô bé sau này lớn lên chắc chắn là một người tốt và yêu thương động vật. Đây là lần đầu tiên từ khi người con đi nhập ngũ quay về, anh không thông báo cho gia đình mà chỉ lẳng lặng đến bên cửa. Nghe tiếng chó sủa, người mẹ đã ra xem ai đến nhà. Bà bất ngờ khi thấy đứa con trai đang đứng và đã nhảy lên ôm chầm lấy anh. Đây là một người đàn ông vô gia cư. Anh ta không có nhà, không có tiền và luôn bị những cơn đói hành hạ. Thế nhưng anh lại có một tình yêu thương vô bờ bến với chú chó của mình. Anh dành hết những thứ tốt nhất cho người bạn, người thân duy nhất của mình. Đó cũng là sự ấm áp giúp anh vượt qua những đêm dài. Thấy ba với mẹ giành nhau miếng thịt, cậu bé đã bỏ xuống miếng thịt lớn mình đã gắp, chỉ gắp lại một miếng nhỏ, còn miếng lớn chia sẻ cho mẹ mình. Hẳn sau này, cậu sẽ là một người đàn ông rất tinh tế đấy nhé. Rock-a-bye baby on the treetop. When the wind blows, the cradle will rock. When the bough breaks, the cradle will fall. Người bố đã rất lâu không gặp gia đình con gái và họ đã tạo cho ông một sự bất ngờ lớn. Khi quay lưng lại và thấy những người mình đã nhớ nhung từ lâu, ông bố đã kinh ngạc đến mức bỏ chạy. Nhưng rồi đã bình tĩnh và ôm con thật chặt
như thể không muốn họ rời đi nữa. Nhìn thấy em trai lần đầu tiên sau nhiều tháng nằm trong bụng mẹ, cô chị gái đã không khỏi vui mừng, chạy đến ôm chầm lấy em. Khoảnh khắc này có lẽ sẽ là vô giá khi sự yêu thương được lan tỏa mọi nơi. Sự việc xảy ra chỉ trong vài giây và đã được camera an ninh của cửa hàng ghi lại. Một người vô gia cư đã đi vào cửa hàng. Anh ta lục trong thùng rác những chiếc hộp và mang vào chân làm đôi giày tạm bợ. Thấy vậy, một cô nhân viên đã tự nguyện cởi đôi giày của mình, tặng lại cho người đàn ông khó khăn. Khi được hỏi lại, cô đã tỏ ra rất hạnh phúc vì có thể giúp được người khác. Đôi khi niềm vui và hạnh phúc có thể đến từ những việc nhỏ nhặt này. Những cô y tá này đã chạy đến bên những chiếc lồng em bé và cố gắng giữ nó không bị xê dịch khi cơn đĩa trắng xảy ra. Nếu không có họ, không biết chuyện tồi tệ gì sẽ xảy ra. Ai cũng biết Harvard là ngôi trường danh giá, không phải ai cũng có thể bước vào. Chàng trai này đã can đảm nộp điểm thi vào trường, nhưng anh cũng cho rằng cơ hội cho anh rất hiếm hoi. Khi cả nhà hồi hộp mở kết quả, anh đã bật khóc lập tức khi nhìn thấy mình đã chạm vào ước mơ. Một khoảnh khắc vô giá với một tân sinh viên và một gia đình có thế hệ đầu tiên bước vào Harvard. Do bậc thềm quá cao, cụ ông đã hụt chân khi bước xuống và ngã dập đầu. Một người phụ nữ cùng con trai chạy ngang đã dừng lại giúp ông cụ. Những người xung quanh cũng chạy đến xem tình hình. Sau đó, họ còn gọi cảnh sát đến để giúp đưa ông cụ đến bệnh viện kiểm tra. Không quen không biết, nhưng khi thang máy xảy ra vấn đề, anh chàng shipper này đã nhanh chóng đưa tay ra đỡ, bảo vệ người mẹ và đứa con nhỏ của cô ấy, cũng như cố gắng tìm cách gọi hỗ trợ và dùng thang. Những người con đã tặng bố của mình chiếc xe mơ ước của ông vào sinh nhật 50 tuổi. Ông đã rất hạnh phúc vì không nghĩ một ngày mình sẽ sở hữu được nó. Nếu bạn còn bố mẹ, hãy nhớ rằng thành công của bạn có thể đến muộn, nhưng hãy cố gắng thành công nhanh hơn tốc độ già đi của bố mẹ các bạn nhé. Đang điều khiển xe tại công trình,
một tài xế đã bị chặn đầu bởi một người phụ nữ. Chưa kịp tức giận, người đàn ông đã phát hiện nữ tài xế có dấu hiệu lạ thường và xuống xem xét. Sau đó anh phát hiện người phụ nữ đang bị nghẹn gì đó và đã ra tay hỗ trợ. Thật may, nữ tài xế đã trở nên ổn hơn. Người đàn ông cho biết nếu không được giúp đỡ, có lẽ mọi thứ đã rất tồi tệ, bởi trong xe của cô còn có 2 đứa trẻ vừa biết đi nữa. Thấy trời mưa bão, người đàn ông tốt bụng đã đến các cành cây trước nhà, mang tổ chim nhỏ vào trong. Có thể thấy, trước cơn mưa lớn, chim mẹ đã giang cánh để bảo vệ những đứa con. Nếu không được giúp đỡ, có thể nó không thể sống sót qua cơn bão. Nhà nghèo nên cậu bé 8 tuổi, ngày sinh nhật cũng như những ngày thường. Nhưng đây là năm đầu tiên được đi học và lần đầu tiên cậu được tổ chức sinh nhật. Mọi cảm xúc dâng trào khi mọi người chúc mừng. Những người bạn đã đến ôm lấy cậu để chúc mừng ngày đặc biệt của người bạn này. Trong khi những người bạn của cậu chơi trò bấm chuông nhà người lạ rồi bỏ chạy, cậu đã để lại thông điệp khiến mọi người cảm thấy ấm lòng. Hãy luôn nhớ rằng bạn là người quan trọng với một ai đó, nên hãy luôn sống thật tốt nhé. Like, I don't know what they're doing, they're running away and stuff. I'm just trying to say that you matter, man. Or girl, whoever you are, you matter to someone. Just keep that in mind, don't forget that. Thay vì nhận huy chương, chàng trai này đã dẫn mẹ mình lên nhận cùng. Cậu đã rất tự hào giới thiệu với mọi người biết đây là người phụ nữ đặc biệt, luôn ủng hộ và song hành cùng cậu trong các trận đấu. Ở đây có bạn nào cha mẹ từng đi làm việc xa vài năm mới về không? Chia sẻ cảm xúc khi gặp lại họ cho mọi người biết dưới bình luận nhé. Cô gái đã xúc động khi cha cô quay về và xuất hiện trong lễ tốt nghiệp cấp 2. Đây là lần gặp mặt đầu tiên của cả hai sau 5 năm ông đi xuất khẩu lao động. Hạnh phúc trong ngày của cô đã nhân được gấp nhiều lần khi người đàn ông đặc biệt này xuất hiện. Este amor se me hace inmenso, volver de nuevo para ver qué es lo que pasa. Yo muero de ganas. Vì mù loa, một người đàn ông đã đi lan sang phần đường của xe lớn. Người tài xế này đã dừng lại và giúp người đàn ông khiếm khuyết đi vào phần đường an toàn hơn. Nhìn thấy người đàn ông trước mắt, mãi không gãi được vì tay không với tới. Người tài xế đã xuống xe và gãi hộ người ta. Có vẻ anh chàng kia khá bất ngờ với sự hỗ trợ này. Vì chất quá nặng,
Chiếc xe bán dưa này đã ngã bóc đầu. Thay vì mỗi người ôm một trái về nhà, thì những người dân tốt bụng đã chạy ra giúp người bán chất lại dưa lên xe. Mỗi người một tay, khiến công việc hoàn thành nhanh chóng. Với một nhân viên phục vụ ở quán ăn bình dân, 200 đô là một số tiền bo rất lớn và nhiều lúc không thể nghĩ đến điều đó. Thế nhưng những anh chàng của một kênh YouTube đã thực hiện điều đó và ghi lại phản ứng của các nhân viên. Những người được nhận đã rất vui mừng khi nhận được khoản tiền lớn. Người thì cười sảng khoái, người thì ôm chầm lấy anh, mỗi người mỗi vẻ. Các anh chàng cho rằng họ đã làm việc rất vất vả và họ hoàn toàn xứng đáng để có thể nhận số tiền này. Trong cơn lũ lớn, mặc dù nguy hiểm, người đàn ông vẫn bắt thang xuống cứu chú chó nhỏ. Dường như chú chó cũng cảm nhận được lòng tốt, nên rất hợp tác, nằm im trong tay người đàn ông. कोई गलती नहीं है, आराम से ना थोड़ा आगे को चलेगा थोड़ा नजदीक आ जाना तो आधा करके आराम से कोई बात ना कुत्ते को फड़ के रखी तो और चल आगे वो ले तो आग पड़ा Camera đã ghi lại được một hành động rất ấm áp của một cậu nhóc. Chuyện là vì quá mệt, vì vừa mang thai vừa trông con, người mẹ đã ngủ quên trên sofa. Khi cậu bé phát hiện, thay vì đánh thức, cậu đã nhẹ nhàng xoa và hôn lên bụng mẹ như một sự thấu hiểu. Sau đó còn chạy đi lấy chiếc mền của mình để đắp sợ mẹ lạnh. Nếu xem lại đoạn ghi hình, có lẽ người mẹ có thể bật khóc vì sự đáng yêu này. Bạn nghĩ sao về những hành động được camera ghi lại? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé! Đừng quên theo dõi kênh để đón xem thêm nhiều video mới. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!